Xin chào các bạn, mình là Cuong Pham và hôm nay mình sẽ có một clip rất thú vị chia sẻ về mô hình, nhưng mà không phải là mô hình Gundam mà là mô hình về xe mô tô các bạn ạ. Có một cậu em đã gửi cho mình mô hình về cái xe mô tô. Đây là con xe mô tô BMW, nhờ mình sơn lại cho em ý. Mình cũng chưa thử cái thể loại này bao giờ. Trước thì mình chỉ toàn là sơn Gundam thôi mà chưa từng sơn mô hình mô tô. Nên là thì mình cũng nhận lời để thử một lần là kiểu sơn mô hình mô tô xem nó như thế nào ấy. Thì đây là phần bộ giáp ngoài và cái phần khung xương của nó này. Mình sẽ chia sẻ cái quá trình mình sơn lại cái phần dàn áo mô tô này cho mọi người cùng xem nhé. Ok, hãy cùng bắt đầu thôi.